Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Tôi luôn nghi ngờ việc này là giả, cho đến khi tôi nhảy từ tầng 18 sáng xuống. hôm sau lại tỉnh dậy trên giường của mình. Cuối cùng mới xác định được chuyện này. Tôi kể trải nghiệm của mình cho người khác nghe. 10 phút sau, một nhóm người mặc đồng phục bệnh viện tâm thần đã đưa tôi đi. Họ nói rằng tôi biết quá nhiều, không thể tiếp tục sống trong xã hội bình thường được. Họ đã tạo thành hồ sơ về tình trạng của tôi. Mã số hồ sơ là 404. Tôi là một người nhiều suy nghĩ, luôn thích suy ngẫm về những vấn đề kỳ lạ. Và một trong những câu hỏi làm tôi băn khoăn nhất là thế giới này rốt cuộc là thật hay giả? Bạn hãy thử nghĩ kỹ xem bạn có từng có những ký ức rối loạn không? Khi tôi còn rất nhỏ, tôi nhớ đã học một bài văn, gọi là Lương Tiểu Nhi biện nhật. Tôi nhớ rất rõ, trong sách có viết Khổng Tử Đông Du. Gặp hai đứa trẻ biện luận về mặt trời, lúc đó tôi còn thường đùa rằng Khổng Tử là NSCP. Thấy hai đứa nhỏ mà cãi. Nhiều năm sau, mọi người nói với tôi, nguyên văn trong sách là Khổng Tử Đông Du. Gặp Lương Hiểu Nhi biện đậu. Sau đó tôi thấy trên mạng có vài người nói, họ đều cho rằng nguyên văn là biện nhật. Tôi biết, một số nhà khoa học gọi hiện tượng này là hiệu ứng Mandela, cho rằng đó là sự sai lệch ký ức tập thể gây ra. Nhưng khi tôi suy nghĩ kỹ về vấn đề này, mới bắt đầu thực sự rùng mình. Trước khi giải thích, tôi muốn nói với bạn, đừng suy nghĩ theo cách của tôi. Nếu không, thế giới quan của bạn sẽ bị đảo lộn. Trước khi câu chuyện của tôi bắt đầu, tôi muốn nhắc đến một từ đến hiệu ứng Mandela. Bạn có thấy từ này quen thuộc không? Nếu thấy quen, bạn có thể nhớ lại xem lần đầu tiên nghe thấy nó là khi nào. Ngô Cương khẳng định rằng khi bạn thật sự từ này quen thuộc là khi bạn bắt đầu suy nghĩ về nó. Và sự xuất hiện của nó là sau khi bạn trải qua sự sai lệch ký ức. Điều này có nghĩa là gì? Sự xuất hiện của từ hiệu ứng Mandela chính là để khiến bạn tin rằng bạn chỉ đang sai lệch ký ức mà thôi. Bạn có nhận thấy, khi bạn thực sự bắt đầu tìm hiểu về Mandela, hiệu ứng này, dường như thế giới đang vội chứng minh sự tồn tại của nó. Chuyện này có giống như một lỗi trong máy tính không? Phần mở đầu chỉ nói đến đây thôi. Điều tôi sắp nói mới thực sự là điều phá vỡ nhận thức của bạn. Được rồi, câu chuyện của tôi bắt đầu đây. Tôi thật sự bắt đầu nghi ngờ mọi chuyện là giả. Thực ra là khoảng 3 năm trước, có một ngày tôi đột nhiên nhận ra tôi có thể dự đoán hành động của vợ mình. Mỗi sáng khi cô ấy thức dậy, cô ấy luôn cầm lấy điện thoại và mở một ứng dụng gọi là Ai Hồi Thu. Cô ấy sẽ bán tất cả điện thoại cũ trong nhà trên ứng dụng này. Sau đó, cô ấy sẽ nói với tôi rằng ứng dụng này rất tuyệt. Như kiểu đây là một công ty niêm yết, có gần 2,0 cửa hàng trên cả nước, và những thứ như điện thoại, máy tính bảng hay laptop bạn không dùng có thể bán cho Ai Hồi Thu. Chỉ cần đặt hàng sẽ có kỹ sư đến thu mua. Giá rất hài lòng và thanh toán ngay tại chỗ. Sau đó cô ấy sẽ cho tôi xem một chiếc iPhone cũ đời 14 đã bán được hơn 3,0 tệ trên đó. Điều đó không có gì lạ, nhưng suốt 3 ngày liên tiếp, tôi phát hiện vợ lại làm điều tương tự. Sau đó tôi không chịu nổi nữa và hỏi vợ tại sao cô ấy làm vậy. Không ngờ vợ lại phủ nhận rằng cô ấy chưa bao giờ làm vậy. Tôi tìm thử trong cửa hàng ứng dụng, cũng không thấy ứng dụng nào như thế. Lúc đó tôi tưởng mình còn mơ ngủ, nên sinh ra ảo giác. Nhưng vài tháng sau, tôi lại thấy cô ấy lặp lại hành động như trước đó nhiều ngày liền. Vậy là tôi vội bật camera điện thoại để ghi lại hình ảnh hành động của vợ mình. Sau đó tôi kể với vợ về việc này, nhưng vợ vẫn phủ nhận. Vì thế tôi lấy điện thoại ra để cho cô ấy xem video mà tôi đã quay, nhưng điện thoại lại hiển thị đang cập nhật phần mềm. Sau khi cập nhật xong, thì các video đó đã tự động bị xóa sạch. Bạn có biết cảm giác đó như thế nào không? Giống như hành động hàng ngày của vợ bị lỗi. Rồi tôi phát hiện khi báo cáo vấn đề này, hệ thống cố gắng sửa lỗi đó và xóa sạch mọi dấu vết của lỗi đó. Sau đó tôi lắp camera trong phòng, không ngờ tình cờ tôi lại phát hiện ra một sự thật còn kinh ngạc hơn. Mỗi khi tôi không có nhà, tôi thấy vợ rất chăm chỉ học hành, nhưng lại là những kiến thức rất cơ bản. Chẳng hạn như cách phát âm đúng của giải thích cơ bản của một số từ vựng và cách quản lý biểu cảm của con người. Khi cộng lại tất cả những điều này, tuy có khiến tôi cảm thấy chút nghi ngờ, nhưng chưa đủ để tôi hoài nghi về thế giới này. Sau đó, một lần khi tôi lên mạng, tình cờ lướt thấy một bài viết. Trong bài viết có một số câu nói gây suy nghĩ. Có lẽ một số thứ vốn không phải con người, chúng duy trì sự vận hành của thế giới. Có lẽ chúng ta đang bị quan sát, giống như chuột thí nghiệm trong phòng thí nghiệm. Những thứ không phải con người đó mang đặc điểm của con người. Tôi tạm gọi chúng là vĩ nhân.
Tôi chưa đọc hết bài viết, màn hình bất ngờ hiển thị lỗi 404. Sau đó, tôi bắt đầu lên các trang web đặc biệt và từ từ tìm thấy nhiều tài liệu về vĩ nhân. Cái gọi là vĩ nhân thực ra hoàn toàn giống với con người, nhưng họ sử dụng những phương pháp đặc biệt để thay thế người. Thông qua quan sát, tôi nhận thấy cách nhận diện vĩ nhân có thể chia thành các điểm sau đây. Thứ nhất, ngoại hình khác biệt so với người bình thường, do nhận thức về con người của họ có sai lệch, nên khi thay thế người, họ thường sao chép ngoại hình dựa theo cảm nhận của mình. Do đó có thể thấy tai hoặc mắt của họ không đối xứng, nhưng chỉ hơi khác. Phải quan sát kỹ mới nhận ra. Thứ hai, khả năng ghi nhớ của họ cách lưu trữ ký ức của họ khác với con người. Ký ức thường chỉ tồn tại trong khoảng 1 năm. Do đó, hầu hết vĩ nhân không liên quan đến bạn trong những sự kiện hơn 1 năm trước. Nhưng họ rất thông minh, luôn tìm cách tránh đề cập đến các chủ đề đó. Bạn cần lưu ý để nhận ra. Thứ ba, họ luôn rất đói. Chỉ có con người mới có thể làm họ no. Khi bạn thấy ai đó ăn liên tục, hãy cẩn thận. Có thể điều họ thực sự muốn ăn là bạn. Cách tư duy logic của vĩ nhân khác với con người. Cách nói chuyện của họ cũng khác biệt. Khi bạn thấy bạn bè xung quanh bỗng nói những điều khó hiểu hoặc như đang học nói, hãy cảnh giác. Thứ năm, đừng bao giờ cố gắng vạch trần danh tính của họ. Họ có tính cách rất hung hãn. Một khi họ cảm thấy không thể che giấu được nữa, họ sẽ ngay lập tức tấn công. Điều này rất nguy hiểm. Điều kỳ lạ là sau khi tìm được các tài liệu này, công ty bắt đầu có phong trào đặt đồ ăn. Mọi đồng nghiệp đều liên tục gọi đồ ăn. Lượng đồ ăn vượt xa nhu cầu hàng ngày của họ. Đặc biệt là khi họ nói với tôi rằng họ rất đói và hỏi tôi có ăn không. Hay là không thấy đói à? Mọi người trong công ty đều nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Như thể việc tôi không ăn là điều bất thường. Họ nhìn chằm chằm vào mắt tôi, rồi dần trở nên bực tức và giận dữ. Cảm giác này khiến tôi vô cùng sợ hãi. Lúc đó, trong đầu tôi đột nhiên nảy ra một suy nghĩ. Chẳng lẽ vĩ nhân thực sự tồn tại? Và đồng nghiệp của tôi là vĩ nhân? Chẳng lẽ cả vợ tôi cũng là vĩ nhân? Tôi hoảng hốt chạy ra khỏi công ty, nhưng lại bị bảo vệ đè xuống đất. Tôi nhắm mắt lại, nghĩ rằng sẽ bị họ ăn thịt. Nhưng họ chỉ đưa tôi vào văn phòng và nhìn tôi kỹ lưỡng, như thể đang quan sát một thứ đặc biệt. Sau đó, họ không làm gì tôi. Nhưng không hiểu sao, điều này càng khiến tôi tin chắc về sự tồn tại của vĩ nhân. Dù vậy, tôi không thể giải thích được. Nhưng điều này càng củng cố niềm tin của tôi rằng vĩ nhân tồn tại. Câu chuyện đến đây quay về với kết luận ban đầu của tôi. Có phải giống như một bản vá lỗi không? Tôi phát hiện ra sự bất thường của vợ. Rồi sau đó khái niệm vĩ nhân xuất hiện. Rồi thế giới này bắt đầu vội vàng chứng minh sự tồn tại của vĩ nhân. Thực ra tất cả chỉ nhằm che giấu một sự thật kinh hoàng hơn. Nhưng lúc đó tôi vẫn chưa nhận ra điều này. Cho đến khi tôi phát hiện ra một điều làm thế giới quan của tôi hoàn toàn bị đảo lộn. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Tháng 9 năm 2024, một trận động đất bí ẩn bất ngờ xảy ra tại vùng sâu của Hồ Tiên, Vân Nam. Không chỉ tiến hành khảo sát địa chất, khi trở về, ông ấy điên cuồng ngăn chặn những xác chết còn lại. Chúng tôi đã khám phá ra bí mật của sự thăng thiên. 1 tháng sau, một người nổi tiếng trên mạng lén lút lặn xuống hồ khám phá bí mật lần nữa. Cha tôi khi thấy người lính thì lộ vẻ sợ hãi. Người này đã chót rồi. Trong cơ thể người lính không phải là ông ấy. 2 tháng trước, cha tôi được mời lặn xuống hồ Phục Tiên để khảo sát địa chất. Sau đó, toàn bộ đội mất liên lạc. Khi đội cứu hộ đến hồ Phục Tiên, chạy hoàn toàn vắng vẻ, chỉ còn lại một đài phát thanh phát sóng lác đác. Những thông báo kỳ lạ, tôi vẫn sống. Câu chuyện về cổ Thiên Quốc là thật. Tân Thủy Hoàng hoàn toàn không chớt. Trong trại, tôi tìm thấy nhật ký cha để lại. Nội dung bên trong kỳ lạ khó tả. Ngày 15 tháng 9 năm 2024, phát hiện đống đá ở tâm động đất. Truyền thuyết là thật. Mọi người đều phấn khích. Năm 2024, ngày 17 tháng 9, khối thịt xuất hiện hiện tượng lột da và biểu hiện các đặc điểm của một sinh thể hoàn chỉnh. Ngày 20 tháng 9 năm 2024, có người trong đội đã chết. Dịch bệnh kỳ lạ đang lan tràn. Ngày 25 tháng 9 năm 2024, mọi người đều đã chết. Họ đã trở lại. Đừng tin vào nhật ký đến nội dung không hoàn chỉnh. Có những phần bị ai đó xé mất. Tôi không hiểu những gì được ghi trong nhật ký có nghĩa là gì. Phải chăng chuyến khảo sát địa chất lần này của cha tôi đã che giấu mục đích khác? 5 đội cứu hộ đã tìm kiếm ở hồ Phục Tiên trong suốt 1 tháng, nhưng không tìm thấy bất kỳ manh mối nào về đội mất tích hay dấu vết trăng tròn. Ngày 15 tháng 10 năm 2024, ngay ngày hôm sau khi tôi trở về nhà, cha tôi mất tích hơn 1 tháng bất ngờ, xuất hiện ở cửa nhà. Nhưng ông ấy trông đã không còn tỉnh táo.
và mắc phải một căn bệnh vô cùng kỳ lạ. Da của cha mỗi ngày càng bong tróc và sẫm màu, và tiết ra chất nhầy kỳ lạ. Dường như lớp thịt dưới da đang bị thứ gì đó phân hủy. Cha tôi gầy rộc, như chỉ còn da bọc xương, và ông ấy dường như rất ngứa, liên tục cào cấu khắp cơ thể. Ngứa quá, tôi cũng muốn lột da. Làm ơn rớt tôi đi, tôi cầu xin bạn. Sau đó, cha tôi được đưa đến bệnh viện để kiểm tra. Nhưng kết quả nhận được là cha tôi đã nhiễm một loại nấm lạ chưa xác định. Bác sĩ cũng không có cách nào chữa trị, vì vậy tôi đành phải nhờ sự giúp đỡ trên mạng. Khoảng một tuần sau, như thường lệ, tôi đăng nhập vào trò chơi tu tiên. Một người bạn trong game tên là Ngu Công gửi cho tôi một đoạn câu đố kỳ lạ. Thời Đường Khai Nguyên có việc nửa thân khô đen, muốn hỏi Trương Thiếu Long cũng không rõ. Nghe nói ngoài biển có thần tiên, có thể chữa trị bệnh này. Tra cứu ý nghĩa của câu nói này, tôi mới biết nó được ghi lại trong Thái Bình Quảng Ký, phần thần tiên ký của quyển sách. Nội dung đại ý là vào thời Đường Khai Nguyên, có một thư sinh mắc phải căn bệnh lạ, cả thân dần biến đen, bệnh càng ngày càng nặng. Dù đã mời y sĩ nổi tiếng cũng không ai biết đây là bệnh gì. Sau đó nghe nói ngoài biển có thần tiên, có phương thuốc chữa khỏi căn bệnh này. Khi đọc thấy lời giải thích này, tôi cảm thấy một cơn lạnh buốt sống lưng, bởi vì căn bệnh mà thư sinh thời cổ đại mắc phải giống hệt với bệnh của cha tôi. Nhưng làm sao hai người cách nhau hàng ngàn năm lại mắc cùng một căn bệnh kỳ quái? Tôi tra cứu toàn bộ nội dung Thái Bình Quảng Ký và phát hiện ra đây là câu chuyện liên quan đến Từ Phúc và tiên dược bất tử. Câu chuyện kể rằng sau này Đường Huyền Tông cũng mắc bệnh này, nên ra biển tìm tiên nhân và xin vị tiên nhân đó chính là Từ Phúc. Người từng ra biển xin tiên dược và đã phi thăng thành tiên. Thực ra Từ Phúc đã đạt được tiên dược từ khi đó và trở thành tiên nhân. Tôi biết rõ về Từ Phúc. Theo truyền thuyết, Tần Thủy Hoàng đã lệnh cho đồng nam đồng nữ ra biển tìm tiên dược. Theo lịch sử, ông chưa bao giờ trở về với tiên dược, và Tần Thủy Hoàng đã chết tại Sa Khâu. Vậy bệnh của cha tôi có liên quan gì đến những truyền thuyết này? Tôi liền xem thông tin về người bạn này. Anh ấy là bạn mà tôi quen trong trò chơi Lâm Hóa Thạch. Đây là một trò chơi tu tiên nhẹ nhàng, trong đó người chơi tái sinh vào vai một nhân vật thiên huyền, chuyên thu phục yêu quái và khám phá bí cảnh. Người chơi còn có thể trồng cây, cày cấy và bảo dưỡng, dưỡng sinh, cùng chia sẻ trường sinh với bạn. Gần đây còn có sự hợp tác với Kỳ Đàn Trung Quốc ngẫu. Tham gia sự kiện để nhận quà hấp dẫn. Nhân vật hợp tác miễn phí. Nhấn vào góc trái dưới để vào game ngay. Nhập mã VIP tá em. Hiển thị mã quà tặng đặc biệt để nhận phần thưởng. Tôi vội hỏi người bạn đó, rốt cuộc mọi chuyện này là sao? Nhưng anh ta chỉ để lại một câu kỳ lạ, rồi không trả lời nữa. Làm sao cậu biết người quay về năm đó thực sự là Từ Phúc? Từ hôm đó, tôi vẫn luôn suy nghĩ về ý nghĩa của truyền thuyết và câu nói đó, nhưng vẫn không thể hiểu được. Cho đến ngày 30 tháng 10 năm 2024, tôi xem được một video của một blogger nổi tiếng về khám phá Hồ Phục Tiên. Cha tôi, người đã rất yếu, không biết từ lúc nào, bỗng xuất hiện phía sau tôi, với vẻ mặt u ám, bất ngờ chỉ vào màn hình, và run rẩy nói đầy sợ hãi. Người trong video đó không phải là ông ấy. Không phải ông ấy, không phải ông ấy. Ông vừa hét vừa bóp cổ mình. Tôi muốn ngăn ông lại, nhưng không ngờ, cha tôi yếu đuối bấy lâu này lại có sức mạnh đáng kinh ngạc. Ông thực sự tự bóp chết mình. Sau khi khám nghiệm tử thi, tôi mới biết trong cơ thể cha không còn chút máu thịt nào, chỉ còn lại một bộ xương và một lớp da. Nhưng với cơ thể như vậy, không thể nào duy trì sự sống của con người. Các bác sĩ không hiểu nổi, nhưng chỉ mình tôi biết, mọi thứ này đã vượt ngoài sự giải thích của khoa học. Huyền thoại 5,05 của Trung Hoa không thể chỉ đơn giản coi là hư cấu. Lúc đó, trong đầu tôi bất chợt vang lên một câu nói. Đó là lời từ đài phát thanh trong trại Phục Thiên Hồ. Tần Thủy Hoàng không hề chết. Tần Thủy Hoàng, Từ Phúc, tiên dược bất tử và căn bệnh kỳ lạ. Tất cả những điều này có liên kết với nhau. Nhưng họ có mối liên hệ gì với Hồ Phục Tiên? Hồ Phục Tiên nằm trong địa phận Vân Nam, nhưng Từ Phúc năm xưa khởi hành từ Biển Đông. Hai địa điểm này khác nhau hoàn toàn. Chắc chắn tôi đã bỏ sót manh mối nào đó. Đúng lúc đó, một tin tức kỳ lạ đã thu hút sự chú ý của tôi. Năm 2024, những vết nứt bí ẩn đồng thời xuất hiện trên núi Côn Lôn và núi Ai Lao.